Dịch Thu giật mình ngồi dậy, theo bản năng sờ lên môi mình. Thật là cầu huyết quá mà kêu mà không có được. Anh thu dọn đồ đạc rồi đến công ty của Hồ Trường Khanh. Chào anh ạ. Cho hỏi anh muốn tìm ai? Chào cô, tôi là bạn của Hồ Trường Khanh. Tôi được anh ấy mời đến để bàn chút việc. Vâng ạ, xin anh vui lòng đợi một lát. Nói xong cô ấy liền gọi điện báo lên cấp trên. Quản lý ơi, ở đây có người tìm Hồ Trường Khanh. Anh ta nói là bạn của Hồ Trường Khanh. Được rồi, một lát sau, quản lý dẫn cảnh sát đi tới. Chào anh. Đồn cảnh sát phường An Bình, quận Hà Tây, thành phố Mậu Đông. Mời anh về đồn để phối hợp điều tra. Tôi thật sự không quen Hồ Trường Khanh. Tôi chỉ thấy câu chuyện của anh ta trên video ngắn nên mới qua đây làm quen chút thôi. Chúng tôi đã kiểm tra thông tin của anh với điều kiện gia đình của anh mà lặn lội đường xa đến Mậu Đông tìm Hồ Trường Khanh. Nói thật đi, anh và Hồ Trường Khanh rốt cuộc có quan hệ gì? Tôi thật sự không quen Hồ Trường Khanh mà. Những gì tôi nói đều là thật cả. Tôi rất muốn biết Hồ Trường Khanh rốt cuộc đã làm gì sai. Đừng có đặt câu hỏi ngược lại. Hiện giờ là chúng tôi đang hỏi anh. Tôi thật sự không nói dối. Mọi người có thể kiểm tra thoải mái. Vậy làm sao anh biết về vòng kết thúc? Nghe thấy câu này, vẻ mặt Dịch Thu trở nên nghiêm trọng. Đừng có định nói dối. Thành thật khai báo sẽ có lợi cho anh hơn đấy. Nếu tôi nói là tôi thấy trong mơ thì anh có tin không? Sau khi câu này được nói ra, cả ba viên cảnh sát đều lộ vẻ kinh ngạc. Họ nhìn nhau. Ông ấy cũng là một cảnh sát già dày dặn kinh nghiệm, vẻ mặt vô cùng nghiêm nghị. Hãy kể chi tiết về giấc mơ của anh xem nào. Dịch Thu nhận ra rằng có lẽ Hồ Trường Khanh này hiện đang dính líu đến một vài chuyện kỳ quái. Chính là mơ thấy anh ta nói gì đó về ngày tận thế, sau đó thành lập nên vòng kết thúc. Mấy ngày liền tôi đều mơ thấy như vậy. Lên mạng tra mới biết có người tên Hồ Trường Khanh thật, nên tôi mới đến đây để tìm anh ta. Những chuyện khác tôi thực sự không rõ. Được rồi, nếu có tin tức gì hãy liên hệ với chúng tôi. Việc này rất quan trọng đối với chúng tôi. Tiếp theo đây, anh chỉ cần làm thủ tục đăng ký là có thể đi rồi. Dịch Thu không hề có ý định rời đi. Tạm thời anh cũng chưa mua vé máy bay. Anh ấy thuê một phòng ở nhà nghỉ, tiếp tục quan sát xem anh ta định làm gì. Trước khi anh ta rời khỏi Mậu Đông, mọi hành tung của anh ta đều phải báo cáo cho tôi. Dịch Thu đang ở trong nhà nghỉ, bỗng cảm nhận được có người đang ôm vật nguy hiểm, đang lén lút tiến lại gần chỗ mình. Hồ Trường Khanh làm sao mà biết được mình chứ? Lại còn tìm được đến tận chỗ này. Tìm mình là vì mục đích gì đây? Dịch Thu nằm sẵn trên giường, chờ đợi sự xuất hiện của Hồ Trường Khanh. Một lát sau, bên ngoài cửa sổ, một cái đầu từ phía trên từ từ nhô ra. Cảnh giác quan sát Dịch Thu, sau đó bóng người đó chậm rãi leo xuống, ngậm dụng cụ đặc biệt rồi nhanh chóng lẻn vào phòng. Hồ Trường Khanh đứng trước giường của Dịch Thu, lặng lẽ nhìn anh. Tỉnh dậy đi. Mục đích anh tìm tôi là gì? Tại sao lại biết về vòng kết thúc? Làm sao anh biết là tôi biết về vòng kết thúc? Anh, thế mà không bị thôi miên sao? Thấy thật thôi miên không có tác dụng. Hắn ta liền nhanh như cắt định vọt ra phía cửa sổ. Dịch Thu chỉ khẽ vung tay một cái. Anh cũng sở hữu dị năng sao? Anh cũng có kỳ số thôi miên à? Kỳ số sao? Đúng vậy, nói như vậy, anh cũng đã uống nguyên dịch dị hóa trong thiên thạch rồi. Anh có được kỳ số bao lâu rồi? Anh lấy được nó ở đâu? 3 năm trước tôi đi leo núi cùng đồng nghiệp, nhặt được một mảnh thiên thạch, sau đó vô tình uống phải nguyên dịch dị hóa bên trong, rồi từ đó có được năng lực thôi miên. Chính là kỳ số. Thế làm sao anh biết được là tôi biết về vòng kết thúc? Tôi nghe nói có người đang tìm mình, lại còn bị cảnh sát đưa đi. Dùng kỳ số tôi mới biết anh lại biết về vòng kết thúc. Hơn nữa dường như còn từng bị thôi miên rồi. Nhưng anh là người từ nơi khác tới, tôi chắc chắn là mình chưa từng thôi miên anh, nên tôi mới định qua đây xem thử, để hỏi xem mục đích của anh là gì. Tại sao anh lại lập ra vòng kết thúc? Vòng kết thúc đó rốt cuộc là làm cái gì? Nghe nhắc đến vòng kết thúc, nhịp thở của Hồ Trường Khanh bỗng khựng lại. Biểu cảm của anh ta thay đổi liên tục, dường như trong lòng đang đấu tranh dữ dội. Một lúc lâu sau Hồ Trường Khanh mới dần bình tĩnh lại, nhưng dường như đã trở thành một con người khác. Đó là bởi vì tôi đã nhìn thấy ngày tận thế. Điều cảm đó của anh cũng biết về chuyện ngày tận thế sao? Đừng nói là tôi không cho anh cơ hội nói nhé. Chuyện tận thế, chắc anh nghe qua ghi 108 em xà u rồi chứ. Với tư cách là người đã phát hiện ra ngôi sao đó, tôi có quyền đặt tên cho nó. Hồ Trường Khanh đã đặt tên cho nó là ghi 1016. Nó đã biến mất rồi. Ngay tận thế anh nói chính là chỉ 1016 sao? Chuyện này thực sự rất phức tạp, ở một nơi vượt xa khỏi tầm nhận thức. Đó là năm thứ 2 sau khi phát hiện ra ghi 1016, tức là vào năm 2020. Dù sao đó cũng là ngôi sao được đặt theo tên của tôi. Đứa con tinh thần của mình thì nhìn kiểu gì cũng thấy yêu. Hầu như đêm nào tôi cũng quan sát nó một lần, cho đến cái ngày hôm đó, 11 giờ 9 phút tối ngày 1 tháng 7. Ngay lúc tôi đang quan sát ghi 1016, nó bỗng nhiên biến mất tăm. Liệu có phải là bị vật gì che khuất hay do bức xạ dẫn đến hiện tượng khúc xạ ánh sáng, khiến anh tạm thời không thấy được không? Không đâu, chắc chắn là không phải thế. Lúc ghi 1086 biến mất, tôi đã nhìn thấy một vầng hào quang màu đỏ đột nhiên bùng phát từ ngay bên trong nó. Sau đó toàn bộ ngôi sao liền biến mất sạch. Không có nổ, cũng không có ánh sáng chói lòa, cứ như thể nó chưa từng hiện diện vậy.
Anh xem, một ngôi sao khổng lồ như thế lại biến mất một cách vô cùng bí ẩn. Đó không phải điểm báo tận thế thì còn là cái gì nữa chứ? Nên anh mới lập ra vòng kết thúc sao? Vòng kết thúc lúc ban đầu chỉ là một nhóm của những người mê thiên văn. Tên nhóm là Vòng, sau khi ghi 1086 biến mất, tôi đã đổi tên nhóm thành Vòng kết thúc. Vậy còn mục đích? Mục đích dĩ nhiên là cố gắng tìm ra Ging 10. 86 nguyên nhân nó biến mất rồi. Chuyện này thì liên quan gì đến mấy vụ náo loạn của anh? Lúc này tôi nhắc đến tận thế anh không hề ngạc nhiên. Có phải anh biết 30 năm sau nhân loại sẽ bay màu không?